Nếu nói về dòng đồng hồ Gông Đồng thì Carrez nó thuộc về top 1 của những chất âm thanh hay và những bộ máy cực kỳ chuẩn sai đại nhé. Còn nói về thùng song tiện thì những mẫu thùng song tiện xếp vào top 1 của dòng đồng hồ cổ kính. Vậy nên hội tụ đủ yếu tố cổ kính, âm thanh hay, máy chạy nuột, chắc chắn là em sẽ lên cho các bác một sản phẩm như vậy các bác ạ. Đó là một chiếc đồng hồ Carrez đến từ thương hiệu của đất nước Pháp, 8 gông đồng, âm thanh quá hay và ngân nga rồi. Các bác tin hay không thì cùng em theo dõi video âm thanh các bác nhé. Đây ạ, em sẽ quay chi tiết âm thanh của chiếc đồng hồ song tiện để cho các bác nhìn hình thức đây. Còn vào chất lượng âm thanh thì đây em sẽ quay âm thanh trực tiếp để cho các bác lắng nghe nhé. Sở hữu một bộ gông đồng quá chất lượng luôn.